chào tất cả mọi người. Xin chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Trong cái video lần này thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một cái ribbon hình trái tim như thế này để mình có thể trang trí vào viền mũ này, viền áo này, viền váy này, cái đai váy cho bé cũng được, cho mình cũng được. Rồi có thể trang trí thậm chí là cả trên túi hay là đường viền của ba lô. Nói chung là các bạn có thể đính nó vào bất kỳ chỗ nào mà các bạn muốn, kể cả không những là sản phẩm đan móc của mình mà các bạn có thể may nó thêm lên trên những cái áo vải, áo len, áo vải sẵn mà các bạn mua, các bạn có sẵn ấy ạ. Đều rất là xinh và tạo một cái phong cách mới và riêng cho mình, không giống ai. Nguyên liệu ở đây mình sử dụng là len Alize Cotton Gold Hobby, kim móc là kim 2.5mm. Thì các bạn có thể đổi sang cái loại len sợi khác, được nhá, và kim móc phù hợp với nó. Ngoài ra thì mình cần sử dụng đến kéo và kim khâu nữa. Tùy vào cái kích thước sợi len của các bạn mà nó sẽ cho ra cái kích thước của hình trái tim là khác nhau. Và cái len này thì mình sẽ tính là 80 bính cho một hình trái tim. Thì tùy theo cái kích thước mà các bạn cần nhá, mà các bạn tính cái số mũi bính phù hợp với các bạn. Ở đây thì mình sẽ móc khoảng tầm 10 trái tim thì mình sẽ móc 80 mũi bính. Các bạn quấn một vòng quanh kim này. Lấy mũi bính đi ạ. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy nhá, cho đến khi nào mà mình đủ số bính mà cần ạ. Sau đó thì là mình sẽ móc một hàng bên trên là nửa trên của hình trái tim ấy. Các bạn sẽ móc vào mũi bính thứ tư nhé, 1, 2, 3, mũi thứ tư, 2 mũi kép đôi trước. Mũi kép đôi thì mình như thế này ạ, quấn 2 vòng. Xong 2 mũi ạ. Sau đó các bạn đi 2 bính, một đơn xuống cái vị trí này và 2 bính đi lên. 2 bính này, một đơn vào vẫn cái mũi đấy nhá. Sau đó là 2 bính tiếp. Và cũng vẫn tại cái mũi này các bạn sẽ móc giúp mình là 2 mũi kép đôi nữa. Đây ạ. Tại một cái mũi đó thì sau đó mình sẽ kéo là phần này nó sẽ thu lại, sẽ không bị to quá như thế này. Sau đó mình cách 1, 2, 3, một trượt vào mũi thứ tư ạ. Mũi trượt. Đây là phần trên của hình trái tim. Thì sau đó mình sẽ lại lặp lại tiếp tục như vậy nhá. Mình sẽ làm một lần nữa đấy ạ. Một này, 2 này, 3 này, mũi thứ tư đây ạ. Thì các bạn sẽ móc 2 kép đôi này. Một kép đôi nữa. 2 bính, một đơn vào cái mũi này. 2 bính và 2 kép đôi nữa vẫn vào mũi đó. Rồi cách 1, 2, 3, một trượt vào mũi thứ tư. Cái này mình móc lỏng tay cho các bạn dễ nhìn nữa, nên là khi mà các bạn móc thì các bạn có thể móc siết tay hơn để nhìn nó được đẹp hơn nhé. Thì các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng nhé.
Đây là sau khi mà mình móc xong cái phần bên trên nhá, thì bây giờ mình sẽ đến cái phần dưới của hình trái tim này. Đến đây thì các bạn sẽ quay đầu móc sang cái phía dưới này. Các bạn sẽ móc giúp mình là 3 mũi kép, một bính, một kép đôi, một bính, 3 mũi kép vào cái khoảng trống này. Đây ạ. 3 kép đúng không ạ? 1 2 3, một bính, kép đôi ạ. Một bính, 3 kép. 1 2 3. Tại cái chỗ mà mình móc mũi trượt ấy thì mình cũng sẽ móc mũi trượt vào đó nhé. Đây ạ. Cũng là cách 3 mũi đấy ạ. 1 2 3, một mũi trượt ạ. Đây, hình trái tim của mình nó sẽ như thế này. Tiếp theo nhé, sang bên cạnh nhé, thì mình cũng lại như vậy. 3 kép, một bính, một kép đôi, một bính và 3 kép. 3 kép ạ. 1 2 3, một bính, một kép đôi, một bính, 3 kép. 3, một trượt vào chỗ mũi trượt đấy ạ. Thì cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Mình sẽ được những cái hình trái tim nối với nhau như thế này. Đến cái trái tim cuối cùng thì các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên này, mũi kép đôi đầu tiên, để mình kết thúc. Khi giấu chỉ này thì tại cái mũi cuối này thì các bạn sẽ đâm vào cái chỗ mà mình móc mũi trượt ấy để nó ra đằng sau nhé. Sau đó thì các bạn sẽ luồn dưới những cái mũi móc của mình thôi. Các bạn có thể tạo những cái điểm thắt nút như thế này. Mình khâu ngược lại một chút để nó thắt vào, như thắt vào á, nó xoắn thắt vào thôi thì nó sẽ chắc hơn. Và các bạn cứ giấu dài ra một chút nhé, để cho nó được chắc chắn ạ. Đây là sau khi mà mình đã block thêm cho cái sản phẩm của mình nó được phẳng và đẹp, và những cái vị trí góc này nó nằm xuống, nó không bị vênh lên ấy, thì các bạn sẽ nhìn rõ cái hình trái tim hơn. Mình trái tim khá là mập mạp ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.